心，遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄枕對抗，極體溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無瑕，情是針線，緣是花布，與你最終相信得到愛，恨情舊怨默默記載。留在了這瞬間芳華時代，情若是全人類會寫詩句，抱着佳句，靠從你旁唇邊千醉萬醉。Hải Đường, chị sao rồi? Chị Lan, Cô Lan, không thể làm như vậy được. Cô có biết làm như vậy là Hải Đường đau lòng hay không? anh đừng có trách chị Lan. Cũng là tại tôi không tốt. Nè Hải Đường kìa. Hải Đường làm xin lỗi cha. Tôi đã tới đường cùng rồi. Tôi cũng hết cách rồi. Lan à, cô nói như vậy như là có người ép cô hả? Có phải kẻ thù của Phùng Vũ Đài hay không? Xin cô phát biểu đi. Tôi không biết gì hết. Hải Đường à, cô bị ra thân thế của mình như là có người dạy cô, có phải không đây hả? Không phải đâu, là tự tôi nghĩ ra. Là con cháu của liệt sĩ vệ quốc, thân phận đặc biệt như vậy cô có thể tự nghĩ ra sao? Báo chí này cũng đăng tải ra hết. Bây giờ mọi người đều bàn tán về chuyện này. Từ nay ở Thượng Hải không có ai không biết Hải Đường nữa. Nhưng tất cả trách nhiệm đều đổ vào Hải Đường. Tôi thấy thiệt là bất công với cổ. Anh đừng có nói như vậy, chuyện gì cũng liên can tới ông chủ Dinh. Tối qua Hồ Trác Phu cũng ở đó mà. Theo tôi thì Hồ Trác Phu vì chuyện Lục Thông Bảo lần trước ôm hận ở trong lòng, cho nên lần này muốn mượn cơ hội để mà trả thù ông chủ Dinh, cho nên mới suối bậy Bạch Lan, vạch ra thân phận giả của Hải Đường. Miếng thịt hư cho nên mới có giòi. Nếu không phải ông chủ Dinh tạo một thân phận giả cho Hải Đường, Hồ Trác Phu vốn không có cơ hội công kích cổ, để cho bây giờ Hải Đường phải gánh hết tất cả. Đâu có ai miễn cưỡng được ai. Các người hỏi cổ đi, tôi có bao giờ ép cổ không? Chuyện này là do tôi tự nguyện. Tất cả cũng là tại tôi cam lòng. Bây giờ tôi chỉ sợ là thiên hạ chán ghét tôi. Từ nay tôi không thể diễn xuất. Phải rồi ông chủ Dinh. Hôm nay tất cả những người đã đặt chỗ, họ nói là bỏ hết, không muốn coi Hải Đường biểu diễn. Không sao đâu, chỉ là tạm thời thôi. Với ông đương nhiên là tạm thời. Cùng lắm thì ông đưa một người mới khác lên. Các người có nghĩ cho Hải Đường hay không đây? Và từ nay cổ phải xử sao? Không đâu, chuyện không phải giống như các người đã nghĩ. Hai người thật là đồng thanh một lòng. Hả? Bởi vì chúng tôi hoàn toàn thấy chuyện này không ổn. Dù sao thì bây giờ cũng đã nói ra sự thật. Hãy công khai tạ tội. Mong là bà con có thể tha thứ cho Hải Đường. Làm như vậy Hải Đường sẽ thấy thoải mái hơn. Được. Nếu mà cô thấy tôi là tội nhân thiên cổ, coi bộ tôi cũng phải làm một chút chuyện. Đồng thân. Dạ. Hẹn tất Phạm tiên sinh cho tôi. Dạ biết. Ông chủ Dinh, không lẽ em lại muốn dùng sức ảnh hưởng của ông? Đây là chuyện của Phùng Vũ Đài thì đương nhiên phải do tôi xử lý, mà có đúng hay không? Hả? Lạnh cô Đường, tại vì lần trước cô bị thương ở chỗ cũ, tình trạng thêm nặng, và với hoàn cảnh bây giờ thì trầm trọng lắm. Ít nhất phải nghỉ 2-3 tháng lận rồi mới coi tình huống. Cô có thích hợp nhảy lại không đây? Bây giờ ông lại đổ thừa cho tôi. Ông là bác sĩ mà, sao lại đổ thừa cho tôi? Ông kém tài thì nói đi, tôi có thể kiếm một bác sĩ khác mà. Vậy tùy cô. Lãnh cô nương, sao rồi? Hôm nay thấy khá chứ? Anh Thăng, Nói tôi không có thể nhảy múa lại, đâu có thể nào chứ. Nếu cô không thích bác sĩ đó thì đổi một bác sĩ tay cho cô nha. đã coi rồi. Nhiều chuyện. Hôm nay sao anh được nhận hạ vậy? À phải, một tin xấu lớn vậy hả? Cái gì gà rừng muốn biến thành phượng hoàng?
Tôi đọc được cũng thấy mất mặt giùm cho cổ. Ông chủ dinh cũng đã biết chuyện này, đang xử lý đó mà. Nhưng mà tôi muốn các người hiểu được một lý lẽ, không phải đưa đại một người lên hát là được đâu. Lãnh Hương Linh này đã bỏ nhiều công sức và tâm huyết rồi. Tôi cũng không muốn có ai phá hoại thanh danh của Phùng Vũ Đài đâu. Hơn nữa mai này khi tôi bình phục rồi còn phải lên diễn xuất nữa mà. Má Lợi, hay lát nữa mình cùng đi hóng gió nha. Được. Tôi đưa cô. Cô Bạch mời bên này. Mời. Hồi tiên sinh. Mời ngồi. Tôi biết cô làm gì cô đã làm thỏa đáng. Không tệ. Nếu như không phải tôi thiệt tới đường cùng, tôi nhất định không xử tệ với Hải Đường. Mỗi người đều có cái giá của nó. Bây giờ cô cảm thấy đáng giá chứ hả? Cảm ơn. Thưa các vị ký giả, thành thật xin lỗi. Trước đó tôi đã nói láo, ngụy tạo sự thật, nói bà của tôi là người du học từ nước ngoài về, liệt sĩ vệ quốc. Tất cả chỉ là giả dối. Tôi chỉ là một cô nhi, bá nghệ của giang hồ. Cả cha là ai tôi cũng không biết. Nhưng mà cô bị ra thân phận đẹp như vậy, sao đừng có phải có người dạy cô không hả? Không cần hỏi, cô biết là người của Phụng Vũ Đài rồi, có phải không? Xin cô giải thích rõ ràng. Là tôi. Tôi là Quan Tùng Thăng. Là tôi dạy cho Hải Đường nói như vậy. Hải Đường chỉ có 20 tuổi thôi. Cô đơn chiếc bóng một mình đã tới Thượng Hải, không có quen, không có người thân. Cô có lối thoát gì chứ? Có, chỉ có một thôi. Đó là phải có tiếng tăm. Chỉ cần cô có tiếng tăm là sẽ lấy được hợp đồng của Phụng Vũ Đài và có một số tiền thù lao khả quan. Cho nên tôi mới giúp cho Hải Đường ngụy tạo ra thân phận giả này. Cảm ơn. Thật ra Quan tiên sinh, ông làm như vậy cũng là vì muốn giúp tôi. Tại vì tôi cần gấp một số tiền. Vậy cô có thể vì tiền bán rẻ thân của mình hay sao? Phải rồi. Tôi tự bán rẻ mình vì tôi đã hết đường để chọn. Tại tôi không có đủ tiền. Sư huynh mưu quê của tôi trong lúc biểu diễn, anh đã lỡ tay té xuống bị thương ở bên hông, phải vô nhà thương, thương tích lại trở nặng. Bây giờ anh cần phải làm một cuộc giải phẫu lớn. Nếu không có làm giải phẫu thì toàn thân của ảnh sẽ bị tê liệt. Sao xảy ra chuyện lớn như vậy mà Hải Đường không nói với mình chứ? Tôi thiệt gánh không nổi, cho nên tôi đành phải nói láo. Là tại tôi không muốn thấy sư phụ lo lắng. Khi tôi còn bé, tôi đã bị bỏ rơi ở ngoài phố. Cũng là nhờ sư phụ tôi thu dưỡng tôi. Ông thương tôi lắm. Sư phụ còn coi tôi như là con gái ruột của ổng vậy. Ông đã dạy tôi rất là nhiều việc. Cho nên tôi không muốn làm sư phụ đau lòng. Tôi muốn cứu sư huynh của tôi. Tôi chỉ muốn cứu sư huynh của tôi. Tôi nói láo là vì bất đắc dĩ thôi. Xin lỗi các vị, tôi thì không muốn đâu. Nhưng mà tôi thì muốn cứu sư huynh của tôi. Nhưng cô đã nói láo một lần, biết đâu sẽ nói láo lần thứ hai. Thì phải. Bây giờ cô phải nói láo không đi? Cô không có nói láo. Cái ngày sư huynh cô bị thương tôi có hiện trường, chính mắt nhìn thấy. Nhưng mà ông cũng nói các người quen biết mà, đâu có biết có thông đồng không đi? Đâu phải đâu, có phải thông đồng hay không? Quý vị, họ nói như vậy thì các vị nói là họ thông đồng. Nhưng mà nếu Tất Phàm tiên sinh nói, tôi nghĩ là các vị tin chứ. Ông chủ dinh, Tất Phàm tiên sinh mời. Ông chủ dinh,
Làm phiền Tất Phạm tiên sinh giải thích giùm. Ông Vũ Dinh, trước tiên tôi phải rõ lập trường với ông. Tôi không phải là làm việc cho ông, chỉ là nghề nghiệp của tôi là quảng bá tin tức, cho nên mới đi chuyến này thôi. Làm phiền ông. Tôi đã từng tới Hồ Bách Quê, nhà của Miêu sư phụ để điều tra. Quả thật là Miêu sư phụ từ nhỏ đã thu dưỡng Hải Đường, dạy của chơi tà kỹ. Tôi cũng từng tới nhà thương để điều tra. Sư huynh của cổ Miêu Quê quả thật đã làm phẫu thuật lớn. Mấy tấm hình này là tôi đã chụp cho họ. Sư huynh. Các vị, tôi tin rằng các vị đã hiểu rõ câu chuyện này. Cho dù là tiếng tâm của Miêu Hải Đường đã bị tổn hại, tôi vẫn ký hợp đồng 3 năm với họ. Tôi hy vọng là các vị cũng giống như tôi, hãy cho Miêu Hải Đường thêm một cơ hội. Các vị đã thấy đám ký giả vừa rồi đã thay đổi cái nhìn với Hải Đường. Ngày mai các báo chí nhất định tất cả sẽ tội nghiệp cho cổ, và nhất định sẽ đăng tải suốt 3 ngày. Mình cạn ly đi. Cạn ly. Tuy là có nhiều người tội nghiệp cho Hải Đường, nhưng mà tôi thấy dù sao cũng không nên nói láo. Không sao đâu, tất cả đều ở trong khống chế của tôi. Có thêm trắc trở thì thanh danh của Hải Đường lại càng thêm lớn thôi, và tiếng vỗ tay lại càng nhiều. Thật ra tiếng vỗ tay này không phải tôi mong được. Lần này chỉ là vì cứu quê sư huynh. Nếu lần này lên lại sân khấu, tôi sẽ hát thiệt hay, và những tiếng vỗ tay đó mới là cần thiết. Nghe chồng chủ Dinh, những tràng pháo tay đó Hải Đường mới là muốn có, vốn không cần những chuyện bằng môn tà đạo gì. Có phải là bằng môn tả đạo hay không thì tùy người thôi. Làm việc gì cũng phải có bước đầu tiên. Ông chủ Dinh, các vị xin lỗi tôi tới trễ. Chị Lan, cảm ơn chị. Đừng có nói vậy. Ngồi. Cả Bạch Lan cũng đã tới rồi. Ở trong màn kịch này của ông chủ Dinh, còn có ai chưa lộ mặt đây? Xuất hiện của Bạch Lan không phải là do tôi ăn bậy đâu. Phải, chuyện đời thiệt là ngộ nghĩnh quá. Đáng lẽ tôi đi Bắc Bình để kiếm chú Năm, ai về kiếm không có ra ổng. Rồi tôi trở về kiếm Hải Đường, ai về hội Trác Phu lại kiếm tôi trước. Ông đã dùng tiền để mua chuộc tôi, biểu tôi phải vạch mặt Hải Đường công khai. Tôi càng nghĩ càng không thể nở lòng, nên mới tới kiếm Hải Đường để báo với chị. Hồ Trác Phu tưởng mình thông minh, nhưng mà ông không biết trên thế giới này còn có người thông minh hơn. Đó là ông chủ Dinh. Ông chủ Dinh lợi dụng lại kế này, biểu Bạch Lan cứ nói: các người coi, cả ông trời cũng muốn giúp ông chủ Dinh mà. Ông chủ Dinh thích dàn xếp người ta. Không cần nói, Tùng Thăng cũng là một con cờ của ông chủ Dinh rồi. Ông chủ Dinh quyết thắng ngàn dặm, được làm con cờ của ổng là vinh hạnh của tôi. Bên cạnh của tôi quả thật là có nhiều nhân tài. Hải Đường nhất định có thể làm sáng chiêu bài của phòng vũ đài mà. Thật ra cái chuyện này có thể nói sớm ra mà. Tôi tin rằng sẽ có nhiều người ủng hộ Hải Đường. Nếu như tôi sớm nói chuyện này ra thì cùng lắm chỉ lên báo một vài ngày thôi. Và bây giờ tôi đã tạo ra thân phận giả cho Hải Đường, đã gây ra náo động, và sau đó kiếm người dịch thân phận của cổ ra, lại là một náo động khác. Và cuối cùng lại nói ra chuyện sư huynh của cổ. Sóng này chưa lần thì sóng kia đã lên. Ít nhất nửa tháng này đều là tin tức của Hải Đường. Thưa hỏi, đi đâu mà có quảng bá tốt như vậy? Như vậy càng chứng tỏ tất cả mọi việc đều ở trong lòng bàn tay của ông chủ Dinh. Mọi việc cũng là dữ liệu của ông. Thật ra ông chủ Dinh cũng là muốn giúp cho tôi. Xin lỗi ông chủ Dinh, trong chuyện này tôi và Thí Lung đều không có đồng ý cách làm của ông. Tôi thật không ngờ cô Lan lại có tình nghĩa sâu đậm với Hải Đường. Ông chủ Dinh, tiền này là của Hồ Trác Phu cho tôi thì không dám lấy. Tôi chỉ xin ông một việc, cho tôi một cơ hội. Tôi muốn ở lại phụng vũ đài với Hải Đường, cho dù là làm tập dịch cũng không sao. Phải đâu ông chủ Dinh, cho chị ở lại phụng vũ đài đi. Tôi xin ông. Ông chủ Dinh, họ thì là chị em thân mà. Như vậy, nếu như cô thật hối cải, tôi cho cô ở lại bên cạnh Hải Đường chăm sóc cô. Cảm ơn chủ Dinh, cảm ơn. Cảm ơn ông chủ Dinh. Bây giờ đã hết chuyện, chúng ta cạn ly. Nè. Hải Đường, chị thiệt đỡ rồi. Chương trình diễn đã có nhiều hoa và trái cây đưa tới không ngừng.
Tôi thì hâm mộ chị lắm đó. Từ nay các chị hãy ráng cố gắng, nhất định sẽ có cơ hội. Chúng ta không thể kêu Hải Đường nữa mà phải kêu là chị Hải Đường, có phải không? Chị Hải Đường. Chị Hải Đường cho em xin chữ ký nha. Được rồi, đừng có giận nữa mà. Được rồi, tôi biết mà. Chồng chú Vinh, chồng chú Vinh, ông chú Vinh. Sao ngồi trang điểm ở chỗ này? Từ nay dùng phòng trang điểm qua lãnh cô nương đi. Dạ cũng có cần đông chú Vinh. Tại vì tôi đã quen trang điểm chung với các chị em rồi. Nhiều người sẽ vui hơn. Hơn nữa cô Lãnh. Ê Hải Đường, nghe tôi nói, Lãnh cô nương sẽ về nhưng mà còn mất một khoảng thời gian dài. Bây giờ cô là cột trụ của Phùng Vũ Đài, có nhiều hát phải để mà, cho nên ông chủ Vinh mới an bài như vậy. Phải nhớ nha, bây giờ cô là rường cột, phải có phong cách của một rường cột. Từ nay không những là có phòng trang điểm cá nhân mà còn có người hầu hạ riêng nữa. Cố gắng đi. Cảm ơn ông chủ Vinh. Dạ cảm ơn. Hải Đường, chị lại hỏi chị đó nhờ. Đừng chú Vinh qua. Hải Đường. Được rồi. Bạch Lan. Chào chị, có khỏe không? Từ nay chị Lan sẽ ở bên cạnh tôi, không đi nữa đâu. Kỳ quá. Tôi quyết ở lại bên cạnh chị, chăm sóc cho chị, giúp chị ứng phó khán giả. Tại sao vậy? Tại sao? Các chị có biết không, tôi ca hát nhảy múa không được khá, không có phát triển lớn đâu. Để tôi tập trung chăm sóc Hải Đường tốt hơn. Các chị có phải giúp đỡ tôi? Được mà.願晚風吹起了愛情序幕，甜夢裏芳心都能快樂，朦朧中輕輕碰他衣角，已加速。Tùng Tăng có để ý không? Những người khách tới ủng hộ Hải Đường có khác biệt với những người khách ủng hộ Lãnh cô nương hay không? Ông chủ Vinh, nếu như tôi không nhìn sai, người tới ủng hộ Lãnh cô nương đều là những người đàn ông trung niên thành công. Còn người tới ủng hộ Hải Đường thì có nam có nữ, kể cả lớn nhỏ đều có. Đúng là già trẻ đều vừa mà. Anh nhìn được rõ ràng lắm. Tôi phải kiếm một người tốt nhất cho Hải Đường để viết nhạc cho cô, và sau đó thu dị hát. Tôi khiến cô trở thành một hoàng hậu ca vũ của thế hệ mới. Cái áo dài đó thiệt là đẹp quá. Bà mặc cái áo dài đó lên thì thiệt là cao quý và hiền thục đó. Tôi già như vậy rồi mặc có đẹp hay không? Tôi tặng bà một cái. Vậy cảm ơn ông. Cô Hải Đường, chụp tấm hình nha. Nhìn bên này, cười lên, cười lên. Hỷ Nhi, quà đã héo rồi còn không đổi nữa hả? Mấy hôm nay không có ai tặng bông. Nếu như không có ai đem tặng thì mình tự đi tiệm bông mua đi. Thì là ngu quá. Ai nấy đều thấy mới quên cũ. Cái gì là hoàng hậu giải lụa, sáng tạo thần thoại truyền kỳ. Thần thoại truyện cười thì có, thì tầm bậy tầm bạ. Thì phải, đám người đó thì là bậy mà. Nói tiếng hát của cô thì lẳng lờ, còn tiếng hát của Hải Đường thì là thánh thoát êm tai. Còn nữa nè, bây giờ cái con Hải Đường đó nó thì phách lối lắm. Cô có biết không? Nó đi dẫn Bạch Lan ra vào Phùng Vũ Đài. Cái gì? Lãnh cô nương. Anh Thăng, anh tới đúng lúc. Con bà Hải Đường đã làm một lỗi lầm lớn vậy. Quay lưng đi là có thể về Phụng Vũ Đại. Đâu có thể như vậy chứ. Đó là ý công chủ. Ông chủ Vinh sẽ không mà bạc với tôi. Ông chủ thật bận rộn không thể tới, cho nên sai tôi tới đón cô xuất viện. Đón tôi? Dạ phải, tôi cố tình đem tới một tin mừng cho cô. Bác sĩ nói cô không có gì đáng ngại, có thể về nhà tịnh dưỡng. Cô Hải Đường à, nghe nói em bé Thiên Ái là người ái mộ trung thành của cô đó, phải không? Đúng. Cho nên Hải Đường nghe được tin này là tới thăm ngay. Cô Hải Đường, cô có cảm nghĩ gì về chuyện này? Tôi cảm thấy em Thiện Ái thì rất tội nghiệp. Tôi mong có thể giúp được cho nó.
Lát nữa hy vọng các vị hợp tác một chút, đừng bao giờ quấy rầy người bệnh. Chuyện này đương nhiên mà. Hiển Nhi, đã thu dọn đầy đủ chưa? Dạ rồi. Ông chú Vinh. Sao ngộ quá vậy cô Lãnh? Ông chú Vinh, đông người vậy hay là chụp tấm hình nha? Được, xin mời. Lãnh cô nương, Hải Đường cô nương có danh hiệu là Hoàng hậu giải lụa. Cô có cảm nghĩ thế nào về hậu bối này? Ca đoàn xuất hiện nhiều khuôn mặt mới, đó là một việc tốt đó mà. Phải không chú Vinh? Dĩ nhiên. Nhưng quan trọng nhất là Lãnh cô nương hôm nay được xuất viện. Tùng Thân. Dạ. Coi Lãnh cô nương có gì cần thiết, ráng giúp cô đi. Dạ biết. Lãnh cô nương, có gì cần thiết cứ căn dặn nha. Con bé đang chờ cô. Dạ. Cô Lãnh, cô hãy ráng nghỉ ngơi cho nhiều. Cảm ơn. Tôi đi trước. Tôi đi trước nha anh Thân. Xin chào. Xin chào. Lãnh cô nương à, yên tâm tịnh dưỡng đi, tin rằng sẽ về giữa đài mau mà. Mọi người đều ai vô theo đà, anh cũng đi theo họ đi. Chào bà Trân. Hải Đường cô nương, ông chủ Vinh, cảm ơn nhiều. Thiên Ái đã hôn mê 2 ngày rồi. Hy vọng là Thiên Ái nó biết mình tới. Hải Đường, Thiên Ái thích nghe nhạc của cô lắm. Cô qua thử đi nha. Thiên Ái, chị là chị Hải Đường. Chị đã tới thăm em. Có biết má của em thiệt lo lắng cho em hay không? Bà thiệt mong em sớm ngày tỉnh lại. Em hãy ráng tỉnh lại cho mau. Chị biết em thích nghe chị hát lắm. Nhà hay là gì? Chị hát xong cái bài này là em phải tỉnh lại, có biết chưa? Em ngoan ha. From the valley they say you are going. We will miss your bright eyes and sweet smile. For they say you are taking the sunshine that has brightened our pathway a while. Thiên Ái, Thiên Ái, Thiên Ái, bà Trần, Thiên Ái đã tỉnh rồi. Nó đã tỉnh. Tôi thấy rồi. Ông chú Vinh à, sau khi Hải Đường hát xong thì em bé lại tỉnh lại thì là kỳ diệu đó. Thật là thần kỳ. Thì là không sao người được. Tiếng hát của Hải Đường đã sáng tạo một kỳ tích. Chân diện như vậy thiệt trang nhã dễ thương, vừa cho cô. Thiệt là cảm ơn anh chị nha. Bảo cô nương đã bỏ ăn trưa không ăn, tới chân diện cho tôi lại được mặc áo dài mà anh Tấn hơn may cho tôi nữa. Xuân Đào, ưu điểm của áo dài là có thể qua lệ và có thể chững chạc. Cô mặc lên cũng rất đẹp. Thiệt đó hả? Coi coi. Wow, thì là đẹp đó. Này coi bộ lần này cô đi coi mắt với Chính Cần, thằng cháu của tôi. Nói nhất định là thích cô lắm đó, tin tôi đi. Chị Cát, chị đừng có nói chơi mà. Đi. Xin chào. Xin chào. Xuân Đào tốt như vậy sẽ có một chỗ nương tựa tốt. Áo dài của anh rất là đẹp, làm nổi bật đường nét của mỗi người. Dĩ nhiên, anh là tiểu sư phụ mà. Anh giỏi nhất, có thể bộc lộ ra được ưu điểm của người khác. Phải rồi thưa sư phụ, áo dài của ông không lâu là có thể mở một môn hộ thành gia thành phái rồi. Thiệt xin lỗi, tôi họ Phan. Xin hỏi ông, có phải tiểu sư phụ may áo dài cho Hải Đường cô nương không đây? Dạ phải, chính là tôi. Xin hỏi giúp gì được cho ông? Tôi muốn nhờ ông giúp cho vợ tôi may cái áo dài. Dạ được. Xin hỏi vợ của ông đâu? Tôi phải đo kích thước. Làm phiền ông phải đi một chuyến, bởi vì vợ của tôi đã qua đời rồi. Ông muốn may một cái áo liệm. Vợ của tôi ở vùng Vũ Đài thấy Hải Đường cô nương mặc cái áo dài do ông may cho cổ. Bà thiệt thích dữ lắm. Tôi hứa là sẽ tặng cho bà một cái. Tiếc là đã không kịp nữa. Tối qua bà bị trở bệnh tim, đã qua đời rồi. Nhưng mà tôi chưa bao giờ thất hứa với bà hết. Yên tâm đi ông Phan, tôi nhất định giúp ông được toàn nguyện. Yên chí đi.
Thiệu sư phụ, làm phiền ông. Tôi có một thỉnh cầu hơi quá đáng. Tang lễ của vợ tôi quyết định vào ngày mốt rồi. Tôi mong là bà có thể mặc lên cái áo dài mà ông may, để cho bà ở suối vàng biết được, cũng cảm thấy được mãn nguyện. Yên tâm đi Phan tiên sinh, tôi sẽ may xong cái áo dài đó trước ngày mốt. Vất vả cho ông. No rồi. Cô anh kìa, ăn gấp gáp như vậy coi chừng bị khó tiêu đó. Phải may xong cái áo liệm cho mau, để Phan tiên sinh được yên lòng. Bây giờ em mới thật sự hiểu được cái gì là khuyên điệp tình nồng. Phan tiên sinh và vợ của ông làm vợ chồng ân ái mấy mươi năm, bây giờ cách biệt âm dương, và điều duy nhất có thể biểu đạt tâm ý với vợ của mình là cái áo dài này. Cho nên điều duy nhất chúng ta phải làm là hoàn tất tâm ý của ông. Bảo cô nương, anh Tấn Hân. Xuân Đào. Xuân Đào, tới rồi hả? Gì này? Họ là Bảo cô nương và anh Tấn Hân. Anh Tấn Hân, Bảo cô nương, tôi là cháu của thím Cát, tên là Củ Cân. Cửu Cân, mạnh giỏi. Dạ mạnh. Mạnh lắm. Ảnh thì như khúc gỗ, không có khéo ăn nói đâu. Thì chừa lại cho em nói mà. Em mới không thèm nói với anh. Ơi là vậy nè anh Tấn Hân. Xuân Đào nói tôi mặc áo dài đẹp đó. Xuân Đào còn nói là anh may cái áo dài này thì là đẹp, cho nên Xuân Đào mong là tôi mặc cái áo dài này lên là vậy. Phải rồi, nam mặc áo dài, nữ mặc áo dài cũng xứng đôi. Được mà, nếu không ngại thì 2 ngày sau trở lại đi. Tôi đang may gấp một cái áo dài. 2 ngày sau hả? Không sao đâu, 2 ngày sau chúng tôi trở lại. Được, làm phiền anh Tấn Hân. Làm phiền anh Tấn Hân. Dạ cảm ơn nhiều. Chào. Làm phiền Dạ anh xin Tấn Hân chào. nha. Làm phiền anh Tấn Hân. Làm phiền anh Tấn Hân. Được rồi, mình đi. Xin Làm chào, phiền, xin làm chào. phiền. Xin chào. Xin chào. Cửu Cân, thật là xứng đôi với Xuân Đào. 2 người họ đi chung với nhau, thật là một phước đức. Có lẽ đây là màu sắc của đời người. Chúng ta vừa thấy buồn vì việc của Phan tiên sinh mất vợ, bây giờ lại vì Xuân Đào và Chính Cân ở chung với nhau mà vui vẻ. Áo dài của anh Mai có thể chứng kiến bi quan ly hợp của đời người. Chỉ cần có em ở bên cạnh anh, tất cả bi quan ly hợp đều có thể tùy duyên mà. Trân à, người ta nói là vợ chết trước chồng, một cây bông. Tôi cảm thấy hân hạnh là bà có thể đi trước hơn tôi. Cái nỗi khổ gãy cánh độc hành này thì cứ để cho một mình tôi gánh hết đi. Theo sư phụ, cái áo dài mà ông may quả thật là xuất sắc, có thể bộc lộ ra vẻ cao quý hiền thục của vợ tôi. Tôi và vợ của tôi đều rất là cảm kích ông để hoàn thành nguyện vọng cuối cùng của chúng tôi. Tình ý của ông và vợ ông sẽ vĩnh viễn ở lại trong thâm tâm của chúng tôi. Nắm tay với bạn, cùng bạn tới già. Tôi với vợ của tôi trải qua hạnh phúc 50 năm rồi. Cái khăn đầu của cô dâu này là cái lúc đám cưới vợ của tôi đã dùng qua. Ở trên đó có nhận 9 hạt trân châu, lấy ý là thiên trường địa cửu. Mong là hai vị nhận lấy. Đâu có thể như vậy. Đây là di vật của vợ ông, chúng tôi không thể tiếp nhận đâu. Cái ngày ở tiệm Quê Phục, nhìn thấy nét cao quý của cô, tôi đã nhận ra cô là Bảo Cát Cát của Ngự Gia Trụ. Hai vị quả thiệt là xứng đôi lắm, thiệt giống như là kim đồng ngọc nữ. Tôi mong là hạnh phúc giữa tôi và vợ của tôi sẽ do hai vị tiếp tục sống. Nhưng mà nó quý giá quá đi. Không có gì quý giá bằng tình cảm của hai người. Tôi và vợ của tôi đều mong là hai vị nhận lấy. Cảm ơn ông Phan. Chúng tôi cáo từ.
Cái khăn đầu trân châu này thật là quý. Tuy trân châu đã trở vàng, nhưng mà nó đã chứng minh một tình yêu chân thật hơn nửa thế kỷ. Có lẽ tình cảm của người cũng như là trân châu phải trải qua một khoảng thời gian thiệt dài mới có thể tròn trịa dễ thương. Anh nhận thấy người già đi thì lại có nét đẹp khác. Chỉ cần có tình yêu, cho dù là đã biến thành một ông bà cũ, đầu tóc bạc phơ hay nếp nhăn đầy mặt đi nữa, theo anh thấy thì vẫn có nét đẹp đó. Em cũng mong nhìn thấy cái tướng của anh khi đã già đi rồi. Được, anh sẽ may cho em một chiếc áo dài trân châu. Áo dài trân châu? Kể từ bây giờ anh sẽ để dành tiền kiếm được. Cứ đủ tiền thì mua một hạt trân châu, mua từng hạt, làm một chiếc áo dài thật là đẹp để tặng cho em. Để em sẽ trở thành một cô dâu xinh đẹp nhất. Cho dù trân châu sẽ trở dạng theo ngày tháng và em cũng có nếp nhăn đầy mặt, nhưng mà em vẫn tiếp tục nắm tay cùng với anh. Và cùng nhau đi ngắm hoàng hôn. Wow, công việc coi đâu à? Tránh ra đây, tránh ra, công việc coi đâu à? Chuyện gì vậy? Qua bển coi đi. Tránh ra đây, công việc coi đâu à? Công việc coi đâu, làm ơn tránh ra đây. Quá chết người đó. Quá đi. Tránh ra đây, đừng cản trở tôi làm việc. Tránh ra đi, tránh ra. Dạo này trị an không có được khá, mai này ra phố phải cẩn thận. Mình đi. Nhũ tiền long tỉnh này nhất định phải dùng bình trà tử sa pha mới được ngon đó. Hả? Nè Sương à, nhũ tiền long tỉnh đây là do con mua mà. Ra uống thử đi. Sương à. Ba. Nếu như ba thích, lần sau con về, con đem về cho ba. Được. Ba, về tới hả? Sương, sao em hút thuốc lá vậy? Không. Ở trong tiệm cơm em làm, ai nấy cũng đều hút, cho nên khi rảnh rỗi thì em mới hút điếu chơi thôi. Hút thuốc lá của Tây Dương là chuyện bình thường lắm thôi. Quán cơm làm tiền thì có tiếng tăm lắm. Nè, tiền lương cao phát đúng ngày, quả tiền là không tệ đó. Nè, cửa tiệm của con giờ này làm ăn cũng khá lắm, cho nên hai con lấy tiền sinh hoạt về bà cảm thấy rất là vui vẻ. Tiền rất đáng. Cạn một ly trà đó. Nè, cạn ly. Hay, cạn ly. Hả, ba? Vài hôm nữa con dẫn ba tới tiệm cơm của thằng Sương. Tốt đó. Anh hai à, nhà bếp ở trong tiệm của em làm đang sửa lại, đang rối loạn lắm. Hay để bữa khác nha. Bây giờ em có hẹn với mấy người bạn, em phải đi gấp. Anh nói chuyện với ba đi, em đi trước. Uống xong ly trà rồi mới đi. Thôi đừng, ba nói chuyện với anh hai nha. Thơm quá. Anh thích loại nước hoa này hả? Mua bên Pháp đó. Chắc là khiến người mê chết. Làm rất đồ kìa. Đâu có. Sao lại vậy? Coi nè, coi đây là cái gì? Có phải tôi nhớ bà lắm không? Đàn ông các người thiệt là xấu quá. Anh kiện quá à, làm gì vậy? Đừng mà, cha, tính không gì? Buông tôi ra đi, đừng mà. Ây da, mày dám dụ dỗ vợ người ta hả? Đạn đánh mà. Bóp người ta. Các người thả má lợi đi.
Không có liên quan tới bà. Nè mấy người nói gì? Tôi ghét với cái dân này á, chuyện mua lòng dở dân người ta. Nếu như cặp giang này phụ này á, tới để cho thằng chồng nhà xem qua biết á, không biết là bao nhiêu tiền. Cái này hả? Nói đi, trả đi. 100 mấy thôi tôi đưa mà. 100 mấy chục bạc, bà coi chúng tôi là cái gì? Ít nhất cũng phải 1.000. Mà kệ tôi. 1.000. Tôi đâu có nhiều tiền như vậy. Cầm miệng đi bà. Để tôi đánh chết thằng này trước rồi qua hầu hạ bà nha. Đừng có đánh nè. Để tôi đưa. Để tôi đưa cho. Đừng có đánh nè. Đừng coi. Để tôi đưa cho. Được chưa? Để tôi. Cầm xài đỡ đi. Tôi không lấy tiền này. Vậy ít hả? Các người chia nhau đi. Làm ơn tha cho tôi. Làm ơn trả lời cuộn phim. Đừng có lo mà anh Tấn Sương. Cái bà mập đó đã hú hồn hú vía rồi. Tiền của đàn bà dễ kiếm nhất đó mà. Thì phải. Làm chuyến á thì hơn 1 năm ở tiệm cơm đó. Nè, thừa lúc bây giờ anh còn chút nhan sắc, kiếm đủ rồi mới nghỉ nhà. Tôi thì không muốn làm nữa. Gạt tiền của đàn bà thì là thấp hèn lắm. Được, thì tao đưa sắp hình này đi dán khắp phố. Cho ba mày á và anh hai của mày coi. Đủ quanh liệt chưa? Còn nữa, tao còn nhiều lắm. Lấy về làm kỷ niệm đi. Nói người ta. Làm gì? Cô không sao chứ? Tấn Sương, Bà Phương. vừa rồi Thiện làm hết hồn. Vừa rồi người đó có phải là cái thằng điên mà dạo này báo chí đã đăng tải? Nè, gần đây đã có nhiều người đàn bà đã chết thì là thê thảm đó mà, phải không? Tối rồi sao bà ra ngoài một mình? Hơn nữa đi đường phải cẩn thận chứ. Vừa rồi tôi đi uống nước với đám chị em đó. À phải, chúng ta đi báo phòng tuần bộ đi nha. Thôi đừng. Đừng báo phòng tuần bộ. Phiền phức kia lắm. Nhất là chúng ta là trai đơn gái chiếc. Nếu như giới báo chí mà biết, không có hay đâu. Nó không phải. Mời tự nhiên. Ông chú Vinh, bây giờ thì Thiệu sư phụ đã được nổi rồi. Sau ngày Hải Đường mặc áo dài của tiệm quê Phục Hưng La, khách của ảnh càng ngày càng đông. Chúc mừng ông. Xin đừng nói vậy. Của tôi chỉ là thủ công nghệ nhỏ thôi. Anh nói như vậy đúng quá. Kiếm thêm mấy học trò là có thể đón thêm nhiều mối mới, kiếm thêm chút tiền mà. Phải, ông chú Vinh nói rất là đúng. Anh hãy mướn một người về để giúp việc đi. Vậy là anh đỡ phải cực khổ, và cũng có thể truyền nghề cho người khác. Thúy Lung cũng khen tôi nói đúng kìa hả? Ông chủ Vinh à, Thiên Lung ít khi khen ông lắm. Nhưng nếu ông nói như vậy thì tôi phải suy nghĩ lại đó. Nhưng phải nhớ là nhất định phải chừa lại dạy tuyệt chiêu cho mình. Coi chừng dạy giỏi đệ tử là không có còn sư phụ nữa. Phải khống chế họ, rồi thì mở hết tiệm này tới tiệm kia là ông chủ lớn. Ông chủ Vinh, ông còn không chịu nhận là ngang ngược, lúc nào cũng đòi khống chế người ta. Tấn Hân thì không như ông đâu. Lúc mà bộ sư phụ dạy tôi, ông đã dạy một cách hết mình. Cho nên khi tôi nhận đệ tử thì tôi cũng nhất định tận sức dạy cho họ. Chỉ có 2 người họ mới chịu nói thật với cậu mà thôi. Ê, cậu ăn xong rồi, cần lấy quân nữa không? Không cần, ở đây có một con nè. Ông chủ Vinh thì là thông minh, dạy ông một lần lão đã học hiểu rồi. Thật ra không phải là khó lắm đâu. Ông nhất định đã bí mật luyện binh. Thiệu sư phụ, vậy mong cũng đoán trúng nữa. Chỉ rảnh rỗi tập dược một chút thôi. Một chút nữa khi mà ăn xong chúng ta phải đi liền. Bởi vì dạo này Trị An không được khá. Đúng vậy, lúc này báo chí đã đăng tải sát thủ dây chúa để giết chết mấy người con gái. Có cần kiếm mấy cần về để bảo vệ 2 người hay không? Có bảo vệ cũng là bảo vệ cho cô Bảo. Nhiều chuyện. Thật ra cũng không cần rộn ràng vậy đâu. Tôi thường hay đi đón Thúy Lung mà. Tôi biết chăm sóc cho cổ. Thật ra chỉ là sung miệng nói thôi. Ăn đi. Mời tự nhiên. Vô đi. Ông chú Vinh, văn kiện của ông tôi đã làm xong. Cảm ơn. Nếu như không có gì khác, tôi đi trước. Dạo này chị ăn không khá, tôi đưa cô đi. Không cần, Tân Hân sẽ tới đón tôi. Alo. Alo, ông chủ Vinh, tôi là Tào Thanh tra của phòng tuần bộ. Chuyện gì?
Ý của ông là ông có thể nói rõ một chút không? Dạo này có đám về chúa đi phạm pháp khắp nơi, còn phụng vũ đài của các người thì có nhiều cô ra vào, nên ông cần phải để ý chút. Tôi cũng có đọc báo về chỗ sát thủ đó, hình như là thần trí có một chút vấn đề. Phải, tất cả các cô bị hại đều để tóc dài. Họ đều có dung mạo rất là đẹp, hơn nữa đều mang giày cao gót. Tôi sẽ báo với các viên chức nữa của phòng vũ đài, biết họ cẩn thận một chút, làm phiền nhiều. Không gì. Anh đâu, có chuyện gì? Có thể Tấn Hân về Thúy Lung không? Thúy Lung, Tấn Hân tới kìa. Ông Chủ Dinh. Sao bây giờ mới tới? Có thấy Thúy Lung không? Dạ không, đã hẹn 7 giờ rưỡi, tôi đã trễ một chút. Đi làm nghi rồi. Chuyện gì? Lúc nãy người của phòng tuần bộ gọi tới, nói là những cô gái bị sát thủ về chỗ giết đều là để tóc dài và rất xinh đẹp, hơn nữa là mang giày cao gót. Hình dáng rất là giống Thúy Lung. Chia nhau đi kiếm. Đi. Mày đi giết Thúy Lung. Tại sao phải giết Thúy Lung? Tất cả đàn bà đều là ma quỷ. Ta phải thế thiên hành đạo. Ta phải thế thiên hành đạo. Thúy Lung, cô không trả gì nữa rồi.心遇到冷雨盛夏竟多轉燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄枕對抗極底溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無瑕，情是暫時。